xong rồi, cài mấy đường ở sát bên bờ nó xong rồi. Cài trong mì nha cả nhà. Năm sau là có mì chở rồi. Kéo cái mọt nhỏ nhỏ này cả nhà, chạy lúa đó. Nơi đi cài. Quay cho cả nhà coi cái bánh lái nha. Về luôn. Còn đường chỗ này nữa hết quá. Chị nào đổ rồi? Nhiều quá đâu. Nhiều hả? Hết 8 cày mình xới vào nó. Cây cây bón không bón nha. Dạ, quay lên nóc nhà. Thank you.
46. Chắc xong rồi nha cả nhà. Xe về rồi nha cả nhà. Đó.